Chào mừng quý vị quay trở lại với bản tin Điểm tin quốc tế. Thưa quý vị, vấn đề nhân quyền của người Hồi giáo Duy Ngô Nhĩ đã khiến leo thang căng thẳng giữa Trung Quốc và các nước phương Tây, mới nhất là sự vụ tẩy chay Thế vận hội Bắc Kinh 2022. Chưa dừng lại ở đó, tự do ngôn quyền và tự do báo chí ở Trung Quốc cũng là vấn đề nhức nhối khác, khiến cộng đồng quốc tế nhiều lần lên tiếng chỉ trích. Mới đây, Tổ chức Phóng viên Không biên giới vừa đưa ra báo cáo chỉ ra Bắc Kinh không coi báo chí là phương tiện cung cấp thông tin cho công chúng, mà là công cụ tuyên truyền của nhà nước. Cụ thể, báo cáo này vạch ra những vấn đề gì? Có phải các nhà báo bị bắt giữ vì đưa tin về dịch virus ở Vũ Hán hồi năm 2020? Xin mời quý vị theo dõi điểm nóng của FBNC để tìm hiểu về những nhận định của tổ chức phi chính phủ có trụ sở tại Pháp. Theo Tổ chức Phóng viên Không biên giới, viết tắt là RSF, ít nhất 127 nhà báo đang bị giam giữ tại Trung Quốc, quốc gia được coi là nơi bắt giữ nhiều nhà báo nhất thế giới, nơi mà Chủ tịch Tập Cận Bình đã tạo ra cơn ác mộng về sự đàn áp báo chí tương tự như thời cựu lãnh đạo Mao Trạch Đông. Trong một báo cáo được công bố hôm thứ Tư, tổ chức phi chính phủ nêu chi tiết về việc đối xử tồi tệ với các nhà báo, cũng như tình trạng kiểm soát thông tin ở Trung Quốc. Với tiêu đề Bước lùi vĩ đại của ngành báo chí Trung Quốc, báo cáo cho rằng chính quyền đã tạo ra một môi trường mà tự do truy cập thông tin trở thành một tội ác và cung cấp thông tin còn là một tội ác lớn hơn. Báo cáo chỉ ra, Bắc Kinh coi báo chí không phải là một phương tiện cung cấp thông tin cho công chúng, mà là một công cụ tuyên truyền của nhà nước. Theo tờ The Guardian, Tổng thư ký kiêm giám đốc điều hành RSF, ông Christopher Delors nói thêm, trước năm 2013, tự do báo chí ở Trung Quốc đã phần nào được cải thiện. Tuy nhiên, khi lên nắm quyền, ông Tập đã chấm dứt tàn bạo xu hướng trên và khôi phục nền báo chí truyền thông như thời cố lãnh đạo Mao Trạch Đông. Ông Delors cho biết, bước thụt lùi báo chí Trung Quốc còn kinh khủng hơn khi đất nước này trở nên giàu có hơn, phát triển hơn để đạt được các tham vọng của mình. Báo cáo liệt kê ngày càng nhiều trở ngại đối với các nhà báo, bao gồm kiểm duyệt chặt hơn, giám sát trực tuyến, đội quân 50 xu gồm các nhà tuyên truyền nghiệp dư, gia tăng các biện pháp giam giữ không xét xử, luật an ninh quốc gia Hồng Kông, sử dụng các cáo buộc từ gây gổ đến gián điệp để bịt miệng các nhà báo và vũ khí hóa các lệnh cấm xuất cảnh. Cùng với những tiến bộ trong giám sát và công nghệ, báo cáo cũng đề cập đến một lệnh đưa ra vào năm 2019, yêu cầu các nhà báo Trung Quốc phải sử dụng ứng dụng, học tập ôn tập, củng cố đất nước, mà theo các chuyên gia an ninh mạng có thể thu thập dữ liệu cá nhân người dùng. Theo tổ chức có trụ sở tại Pháp, hành vi quấy rối và đe dọa các phóng viên trong và ngoài nước đã gia tăng rõ rệt, đặc biệt trong thời gian đưa tin về thảm họa lũ lụt ở Hà Nam vào tháng 7. Theo báo cáo, trước đó vào năm 2020, ít nhất 18 phóng viên nước ngoài từ các cơ quan truyền thông của Mỹ bị trục xuất, trong khi những người khác buộc phải chạy trốn, bao gồm John Sudworth của đài BBC và các phóng viên Úc Bill Birtles và Mike Smith. Một số nhà báo bị bắt vì đưa tin về dịch virus ở Vũ Hán, trong khi những người khác bị nhắm đến vì nói về chiến dịch Me Too. Trước cuộc đàn áp vào năm 2020 và 2021, truyền thông Hồng Kông được coi là tự do và tách biệt với bàn tay kiểm soát của đại lục. Tuy nhiên, RSF cho biết điều này bây giờ không còn tồn tại. Báo cáo trích dẫn việc bắt giữ và bỏ tù các nhà báo cũng như tỷ phú truyền thông Jimmy Lai, vụ đột kích các tòa soạn. RSF xếp Trung Quốc đứng thứ 177 trên 180 trong chỉ số tự do báo chí thế giới năm 2021, chỉ hơn Triều Tiên 2 bậc. Xin cảm ơn quý vị đã giữ kênh. Tiếp tục chương trình sẽ là phần điểm tin nhanh về chính trường thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, H-6J, phiên bản mới nhất trong dòng anh tạc cơ H-6 thuộc Hải quân Trung Quốc, gần đây vừa diễn tập trên Biển Đông. Theo Hoàn Cầu Thời báo, cuộc diễn tập nhằm răn đe các nước láng giềng có tranh chấp chủ quyền trên Biển Đông. Ngoài ra, cuộc tập trận còn nhằm dọa nạt trực tiếp đối với tàu sân bay Mỹ, và đây cũng là động thái chuẩn bị sẵn sàng cho đòn tấn công đối với Đài Loan. Mới đây, trong bản đánh giá quốc phòng của New Zealand, Bộ Quốc phòng nước này bày tỏ lo ngại về mối đe dọa an ninh khi Trung Quốc ngày càng quyết liệt hành động để đạt được lợi ích của mình tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Theo báo cáo, hiểm họa lớn nhất mà New Zealand có thể đối mặt là khi Trung Quốc thiết lập căn cứ phục vụ mục đích quân sự và dân sự ở các nước không chia sẻ chung giá trị và lợi ích an ninh đối với Wellington. Trong khi đó, Canada cho biết sẽ cùng với các đồng minh tẩy chay ngoại giao Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh năm 2021 nhằm gửi thông điệp cứng rắn tới Trung Quốc vi phạm nhân quyền. Như vậy, hiện Mỹ, Áo, Anh và Canada đã chính thức thông báo tẩy chay ngoại giao Olympic Bắc Kinh. New Zealand cũng không gửi quan chức đến thủ đô Trung Quốc, nhưng viện dẫn lý do là do diễn biến dịch bệnh đang phức tạp, nhiều khó khăn trong di chuyển.
Liên quan đến Đài Loan, thưa quý vị, theo Thứ trưởng Bộ Quốc phòng phụ trách các vấn đề Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương Eli Ratner, giúp Đài Loan nâng cao năng lực phòng thủ và đủ khả năng tự bảo vệ mình khỏi những cuộc tấn công tiềm tàng từ bên ngoài là yêu cầu cấp bách với nước Mỹ lúc này. Mọi thứ phải được tăng tốc và không nên trì hoãn thêm. Phát biểu trên vừa được đưa ra trong buổi chất vấn tại Ủy ban Đối ngoại của Thượng viện. Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 12, Tổng tham mưu trưởng quân đội Ấn Độ Bipin Rawat qua đời cùng vợ và 11 người khác khi trực thăng quân sự rơi xuống miền nam đất nước. Vụ tai nạn thương tâm diễn ra vào trưa hôm qua ở thị trấn Coonoor. Trước khi qua đời, tướng Bipin Rawat đang dẫn dắt một cuộc cải tổ lớn nhất của quân đội Ấn Độ kể từ khi giành độc lập. Cũng tại khu vực châu Á, đảng cầm quyền Dân chủ tự do LDP của Nhật Bản đang cân nhắc trừng phạt Hàn Quốc sau khi tư lệnh cảnh sát quốc gia Hàn Quốc Kim Chang-yong đến thăm nhóm đảo tranh chấp giữa hai nước. Cụ thể, ông Kim đã đến quần đảo Dokdo do Hàn Quốc kiểm soát vào ngày 16 tháng 11 và gặp các nhân viên cảnh sát tại đây. Tuy nhiên, Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền đối với nhóm đảo này và gọi là Takeshima. Theo Reuters, Mỹ vào ngày 8 tháng 12 đã áp đặt lệnh cấm vận vũ khí và các hạn chế xuất khẩu mới đối với Campuchia vì lo ngại điều mà Washington cho là ảnh hưởng ngày càng tăng của quân đội Trung Quốc cũng như vấn đề tham nhũng và nhân quyền ở Campuchia. Ngoài ra, Bộ Thương mại Mỹ cũng đưa ra các hạn chế xuất khẩu mới đối với Campuchia. Ở một diễn biến khác, theo New York Times, chính phủ mới của Đức cam kết sẽ có quan điểm cứng rắn hơn đối với Nga và Trung Quốc. Hiện giờ, phần lớn vẫn chỉ là những lời hứa của chính quyền mới ở Berlin nhằm trấn an và xoa dịu quan chức ba đảng đồng minh. Liên quan đến Nga, theo hãng tin TASS vào ngày 8 tháng 12 cho biết, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh việc hồi sinh Liên bang Xô Viết là bất khả thi. Tuyên bố liên quan đến phát ngôn gần đây của Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Victoria Nuland khi bày tỏ lo ngại rằng Moscow có thể đang nỗ lực tái sinh Liên Xô. Vừa qua, Tổng thống Joe Biden hôm 8 tháng 12 cho biết việc đưa quân Mỹ đến Ukraine để chuẩn bị ứng phó cuộc xâm lược của Nga không phải là một phương án được cân nhắc hiện nay. Nói với phóng viên khi rời Nhà Trắng, Tổng thống Biden cho biết thêm, ông đã nhấn mạnh Washington sẽ trừng phạt kinh tế tàn khốc chưa từng thấy nếu Nga xâm chiếm Ukraine. Thưa quý vị, mới đây trong bối cảnh căng thẳng ở biên giới với Belarus vẫn chưa hạ nhiệt, Ba Lan đã công bố video cho thấy Bộ trưởng Quốc phòng Mariusz Blaszczak bàn giao thiết bị quân sự mới cho lực lượng biên phòng. Theo đó, 25 trong số 118 thiết bị quân sự mới đã được chuyển cho các binh sĩ ở điểm nóng biên giới, nơi mà 51 người vẫn liều lĩnh tìm đường vượt biên trái phép để vào EU vào hôm 7 tháng 12. Bên cạnh đó, chính phủ Cộng hòa Séc mới đây đã đồng ý gửi 150 quân đến hỗ trợ Ba Lan đối phó với cuộc khủng hoảng người di cư ở biên giới với Belarus. Cuộc khủng hoảng tại khu vực này đang ngày càng tồi tệ và Liên minh châu Âu cho rằng đó là động thái có chủ đích của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko. Thưa quý vị, có thể thấy tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều phức tạp. Theo một báo cáo hàng tuần vừa mới được Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố, số ca mắc biến thể Omicron đã lan ra ở ít nhất 57 quốc gia và vùng lãnh thổ trên toàn thế giới, kể từ lần đầu tiên được phát hiện ở phía Nam châu Phi vào cuối tháng trước. Trong số gần 890.000 bộ trình tự gen của virus được thu nhập trong 60 ngày qua, có 99,8% là biến thể Delta và 0,1% là Omicron. Thời gian gần đây, có nhiều chuyên gia nhận định rằng biến thể Omicron có thể là vaccine sống, tức là vaccine sử dụng virus đã suy yếu hoặc làm giảm độc lực để kích thích phản ứng miễn dịch của cơ thể, tạo ra kháng thể chống virus. Thậm chí, một chuyên gia của WHO còn cho rằng các lệnh cấm đi lại đối với các nước ở phía Nam châu Phi có thể không có quá nhiều tác dụng vì biến thể Omicron đã lây lan ở nhiều nước. Mới đây, Tổng thống Putin còn nhắc lại nhận định so sánh biến thể Omicron là vaccine sống để khuyến cáo không nên vội vã đưa ra đánh giá về biến thể này. Trong khi nhiều nơi ở châu Á vẫn cập nhật thông tin về COVID-19 hàng ngày, thì từ ngày 7 tháng 12, Singapore đã loại bỏ cách làm này. Công chúng vẫn có thể tiếp tục tiếp cận một số thông tin trên trang web của Bộ Y tế. Đây được gọi là động thái chuyển sang giai đoạn tiếp theo trong quá trình xem COVID-19 từ đại dịch sang bệnh đặc hữu. Tại Anh, trong bối cảnh các ca nhiễm bệnh tăng mạnh, Thủ tướng Anh Boris Johnson vừa ban hành quy định hạn chế chống dịch nghiêm ngặt hơn từ ngày 8 tháng 12, yêu cầu mọi người làm việc ở nhà, đeo khẩu trang tại nơi công cộng và trình xuất chứng nhận tiêm chủng. Ông Johnson nói, chính phủ không có cách nào khác ngoài áp dụng kế hoạch B để cản phá virus, kéo dài thời gian cho việc thêm liều vaccine bổ sung. Mới đây, liên doanh BioNTech và Pfizer vừa cho biết liều vaccine thứ 3 có thể giúp trung hòa hiệu quả biến thể mới Omicron trong phòng thí nghiệm và hai gã khổng lồ ngành dược có thể ra mắt loại vaccine cải tiến mới để chống lại Omicron vào tháng 3 năm sau nếu cần thiết. Hai công ty cho rằng hai liều vaccine Pfizer-BioNTech vẫn có thể phòng tránh ca bệnh nặng.
Theo tỷ phú Bill Gates dự đoán, giai đoạn khẩn cấp của đại dịch Covid-19 sẽ kết thúc vào năm sau. Ông viết trên blog cá nhân, trong vài năm nữa, tôi hy vọng rằng điều duy nhất khiến mọi người bận tâm khi nghĩ về virus là khi tiêm kết hợp vaccine ngừa Covid và cúm vào mỗi mùa thu. Một số tin tức thời sự xã hội nóng tại Tây Ban Nha, bão Bara mang theo mưa và tuyết nặng hạt trút xuống miền Bắc nước này vào hôm thứ Tư 8 tháng 12. Tuyết rơi dày trên dãy núi Pyrenees và xuất hiện nhiều biển báo về sạt lở. Ít nhất 13 tuyến đường bị gián đoạn do tuyết đóng quá dày. Mới đây, Thụy Điển vừa nhờ Na Uy giúp đỡ để chiến đấu với ngọn lửa hung hăng trên tàu chở gỗ. Con tàu bốc cháy từ ngày 4 tháng 12 đến nay vẫn chưa thể dập tắt. Ngược lại, còn có dấu hiệu lan rộng. Thời tiết khắc nghiệt là yếu tố gây thêm khó khăn cho công tác dập lửa. Tỷ phú nhà từ thiện Mackenzie Scott, vợ cũ của nhà sáng lập Amazon, vừa có lần đầu tiên đứng đầu danh sách 100 người phụ nữ quyền lực nhất thế giới do tạp chí Forbes bình chọn. Năm 2020, bà Scott thông báo đã quyên góp 5,8 tỷ đô la Mỹ cho khoảng 500 tổ chức phi lợi nhuận với mục tiêu hỗ trợ người gặp khó khăn vì đại dịch Covid-19 và nhiều nguyên nhân khác. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin kinh tế đáng chú ý, thưa quý vị. Chính phủ Nhật sắp cắt giảm thuế trên quy mô lớn đối với các doanh nghiệp, đặc biệt là những tập đoàn sẽ tăng lương cho người lao động. Nội dung trên là một phần trong dự thảo nháp về cải cách thuế được công bố vào ngày 8 tháng 12 vừa qua. Đảng cầm quyền LDP và đồng minh Komeito muốn đưa kế hoạch này ra thảo luận tại Quốc hội và lấy ý kiến công chúng vào cuối tuần này. Tập đoàn xe hơi khổng lồ Ford vừa thông báo họ sẽ đầu tư số tiền lên đến 900 triệu đô la để nâng cấp các nhà máy sản xuất ở Thái Lan nhằm tăng số lượng xe tải Ranger và dòng xe SUV ra thị trường. Đây là con số lớn nhất doanh nghiệp này đầu tư vào Thái Lan cho đến nay. Thành phần quan trọng trong đợt nâng cấp này là cung cấp thêm hàng trăm robot phụ trách các thao tác khó và yêu cầu độ chính xác cao. Mới đây, Ngân hàng Trung ương Indonesia thông báo chỉ số tiêu dùng nước này trong tháng 11 đã tăng lên 118,5 điểm, cao nhất kể từ tháng 1 2020. Điều này phản ánh sức mua của người dân có bước chuyển biến mạnh, đang tác động tích cực tới các lĩnh vực sản xuất hàng hóa. Nguyên nhân trong tháng 11, nhiều điều kiện kinh tế được cải thiện, nhiều cơ hội việc làm được tạo ra và lương bổng trong một số lĩnh vực có sự gia tăng. Vừa qua, đại diện của Meta Platforms, tức công ty mẹ của mạng xã hội Facebook cho biết, ông Stan Chernofsky, người đứng đầu phụ trách ứng dụng tin nhắn Facebook Messenger, sẽ từ chức vào năm 2022. Ông Stan gia nhập Facebook cách đây 7 năm và có công lớn trong việc tích hợp những ứng dụng nhắn tin vào mạng xã hội phổ biến này. Bà Loredana Crisan, một chiến binh dày dặn kinh nghiệm của Facebook sẽ thay thế. Vừa rồi là phần điểm tin nhanh về tình hình thế giới, còn bây giờ, từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất ngày qua với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm là Manchester United. Trong trận đấu với Young Boys hôm 8 tháng 12, huấn luyện viên người Đức của đội Manchester United đã tung thủ môn Tom Heaton ra sân vào phút 68. Đây là quyết định bất ngờ vì thủ môn Bắc chính Dean Henderson vẫn chơi ổn và không hề dính chấn thương. Nhưng hơn hết, đây là cột mốc quan trọng trong sự nghiệp của Heaton. Anh gia nhập lò đào tạo trẻ Manchester United từ năm 2002 lên đội 1 vào năm 2005 nhưng không có lần ra sân nào cho Quỷ Đỏ. Đến hôm nay, anh đã có trận đấu chính thức đầu tiên dưới màu áo câu lạc bộ chủ sân Old Trafford ở tuổi 35. Cách sử dụng nhân sự của Ralf Rangnick, đặc biệt là quyết định thay Tom Heaton vào sân, đã truyền cảm hứng tích cực và nhận được nhiều lời khen ngợi từ các fan của MU trên mạng xã hội, dù đội nhà bị Young Boys cầm hòa 1-1. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế. Trước khi kết thúc bản tin hôm nay, hãy cùng thư giãn ít phút với một clip thú vị sau đây. Quản lý 9 con tuần lộc, một cái xe bay, phát quà cho 2 tỷ trẻ em trên thế giới và còn phải chui ống khói vào nhà người lạ. Có lẽ tất cả là công việc khó khăn đối với ông già Noel. Nhưng mới đây, vào ngày 7 tháng 12, ông già Tuyết còn có nhiệm vụ khó nhằn hơn, cho cá mập ăn. Trong bộ đồ lặn cùng bộ râu trắng và được một yêu tinh giúp đỡ, ông già Tuyết đã đến thăm một bể cá khổng lồ ở thủy cung quốc gia Manta ở Quara để phát phần thưởng cho cá mập cũng như các loài sinh vật khác. Tuy nhiên, những món quà Giáng sinh thì vẫn chưa được trao cho các bạn mà phải đợi đến đúng ngày, ông già Tuyết mới bật mí món quà của năm. Thủy cung nằm ở Quara, nằm phía bắc của hòn đảo và là nơi cư trú của hơn 175 loài động vật khác nhau, bao gồm các loài cá, động vật thân mềm, bò sát và côn trùng.
Bản tin điểm tin quốc tế đến đây xin phép được khép lại. Chúc quý vị có một buổi tối nhiều niềm vui. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.